Xin chào mọi người nhé. Hôm nay là thứ sáu. Giờ này New York là 1 giờ rưỡi rồi. Ở California là 10 giờ rưỡi. New York 1 giờ rưỡi rồi. Tổng thống Trump sẽ có buổi họp báo sắp sửa bắt đầu. Trong thời gian chờ đợi thì chúng ta có thể thấy vị trí ngồi của các phóng viên ở đây đó là cách xa nhau và được để những cái tấm bảng là không có ngồi ở những cái ghế cách nhau như vậy. Hôm nay chúng ta lại thấy ông đầu bạc này là ông John Roberts, là phóng viên của đài Fox, lại ngồi hàng ghế đầu. Thường thường thấy ông ấy ờ, hay xuất hiện những cái buổi mà có Tổng thống Donald Trump họp báo. Còn cô phát ngôn viên Nhà Trắng thì ít thấy ông xuất hiện. Hôm nay thì có cái tin tức liên quan tới cá nhân gia đình ông Donald Trump thôi, là em trai của ông ấy là ông Robert Trump. Ông là Donald Trump thì người em là Robert Trump à, có nhập viện, và ông cũng đã vào thăm người em của ông ấy ở trong bệnh viện. Thì không biết là ông có đề cập tới hay không, và báo chí sẽ có hỏi tới hay không. Nguyên nhân của cái việc nhập viện thì không biết được là bệnh gì. Xin chào mọi người đang có mặt ở đây. Chào bạn Bắc Hoàng, Khởi Nguyên, Nhà Thép, Võ Chí Dũng, Lê Hương, Anh Vũ Đông, Thức Nguyễn Văn, Công Đình Nguyễn, Đại Nguyễn. Xin chào mọi người. Chúng ta vẫn tiếp tục chờ đợi cái buổi họp báo bắt đầu khi Tổng thống Donald Trump ra. Có thể nói với thời điểm hiện tại là giữa tháng 8 rồi, chỉ còn có
hơn 2 tháng nữa, khoảng 2 tháng rưỡi nữa là tới ngày bầu cử, và cũng như là có sự ra mắt phó ứng cử viên phó tổng thống của đảng Dân Chủ đó, thì cái cuộc tranh cử trở nên là bắt đầu hết sức là ráo riết rồi. Bao nhiêu chiêu thức của hai bên sẽ còn bao nhiêu là sẽ lần lượt tung ra một cách gay gắt bấy nhiêu. Sắp sửa bắt đầu rồi. Dạo gần đây thì thấy trong các buổi họp báo thì phía Tổng thống Trump cũng có vẻ nhẹ nhàng hơn, và báo chí thì cũng đỡ gắt hơn. Ông Trump bắt đầu ra. Okay, thank you very much, everybody. So we have some very interesting news. Kevin Kleinsmith, a Nó sẽ có corrupt rất là một FBI số những cái tin attorney tức thú vị. who falsified FISA warrants, and James Comey's very corrupt FBI is expected to plead guilty. You probably heard that; it just came out. So it's just the beginning, I would imagine. Ông nói tới một nhân viên FBI So sẽ ra nhận tội he's liên quan tới cái vụ pleading mà guilty. tố cáo về cái việc Terrible fact. cái The fact is they spied on my ông campaign and they got campaign caught. của ông đã dính với Nga trước đây đó. And you'll be hearing more. Today, the Office of Trade and Manufacturing Policy released a new report on how my administration has harnessed the full power of the Defense Production Act to achieve the greatest industrial mobilization since World War II in our fight against the China virus. New factories, businesses, and laboratories are being built all over America to match our nation's demand for personal protective equipment. Bộ Thương mại sẽ thông báo về cái việc mà nước Mỹ trong thời gian gần đây đã làm rất nhiều trong cái việc mà sẽ sản xuất những cái vật liệu y tế cần thiết để mà chống lại cái China virus, cái tàu ngay trên đất Mỹ. It was just announced a little while ago. Industrial production rose for the third straight month. It's a big thing. Factory output was up 3.4% this month after a 5.7% increase last month. Those are getting to be record numbers. And manufacturing capacity utilization is now up to almost 70%. So we're coming back very strong. We should have a very good third quarter. We should have tất cả những cái chỉ số cho thấy rằng đang kinh tế quay lại rất tốt. Somebody that has no idea what they're doing could be a fantastic year. Sẽ là một cái năm tới rất là tốt đẹp. Exercised the authority under the Defense Production Act to a number and a related authorities at a 78 times, dispersing over $3.5 billion to speed the development and manufacturing of essential materials. So, put it a little bit differently, the administration's exercised the authority under the Defense Production Act and related authorities 78 times. That's a lot, Peter, right? Trong thời gian qua thì cái lệnh mà gọi là lệnh bắt buộc sản xuất theo kiểu thời chiến đó đã có những kết quả tốt trong thời gian qua. Dispersing over $3.5 billion to speed the development and manufacturing of essential materials. I've used the DPA more comprehensively than any president in history. There was a time when the media would say, "Why aren't you using it? Why aren't you using it?" Well, we have used it a lot. Where necessary, only where necessary. For the most part, we've had tremendous cooperation. By invoking the DPA, we mobilized the extraordinary
productive might of General Motors to manufacture ventilators. Ông GM nói là có một thời gian là báo chí repurposed the truyền thông Kokomo, cứ đặt câu Indiana hỏi tại sao plant ông phải in just xài tới cái luật 17 đó, days, luật bắt an buộc sản xuất all-time theo cái thời record, and chiến đó, has now thì produced over ông đã dùng và đã 21,000 có kết quả tốt. ventilators. We're also working with Ford Motor Company and General Electric to produce over 30,000 ventilators a month. In Michigan, they've done a great job. Our nation is Ông now đã the làm king việc of với các hãng ventilators. We say that, the GM king of và ventilators. We're sending them all over the world để mà and sản helping xuất a lot of countries that could trên never have 30.000 ventilators. cái máy thở And hàng it's tháng ở really, tiểu I bang guess we're Michigan. looking to produce over 200,000 ventilators by the end of the year. Và Those họ are sẽ some sản xuất numbers. trên So we're helping a 200.000 lot of máy countries. thở cho tới cuối năm In nay. April, I directed 3M to increase its manufacturing of N95 masks. By May, they had increased production by over 1 million masks a day. Think of that. They increased production of masks by over Ông 1 đã ra lệnh million a cho, day. cũng cái lệnh 3M thời is now chiến đó, manufacturing an cho hãng additional 39 million 3M masks a để month. sản xuất những We cái also worked with Honeywell khẩu to trang open factories N95 in và họ Arizona giờ đây họ and sản Rhode xuất Island. trên 1 triệu cái They're now producing mỗi over ngày. 20 million masks a month. By the end of the year, domestic U.S. manufacturing will have produced over 1 billion N95 respirators, and all of them are made right here in the USA. Cho That's tới very cuối different năm from nay the thì họ sẽ past. sản xuất trên 1 tỷ cái Overall, we've increased N95 mass production khẩu by trang N95 400 million và tất masks a cả year. làm ở Hoa Kỳ. Now, the media might say, why not 500? Why not 600? Thì Nobody's seen ông numbers chọc like nữa this là ever. coi như We delivered more các than cơ quan truyền thông sẽ $75 hỏi tại sao million không in ở support con số to cao hơn như Puritan thế này như Medical thế in kia. Maine. I was up there. As you remember, we had a tremendous visit and tremendous throngs of people along the roads on the way to Puritan Medical. Puritans doubled their production of testing swabs from 20 million to 40 million per month. They're doing a fantastic job. And so is Maine. I've Cái hãng also used the DPA sản to xuất các fight loại price bộ xét gouging and nghiệm cũng hoarding. tăng lên gấp đôi, My administration cho thành bây located giờ là and 4 seized bộ, over half 4 a triệu bộ million mỗi tháng. pieces of hoarded personal protective equipment, including 299,000 pairs of medical grade gloves, 192,000 N95 respirators, and Ông đang nói tới những con 130,000 số khủng surgical masks. mà That's hoarding. của các loại bảo hộ My y tế rồi administration's decisive actions khẩu have trang yielded truly N95 được sản xuất tại Hoa incredible Kỳ. results. People have done an incredible job. We've replenished the strategic national stockpile that was very badly depleted when we took office and totally neglected Ông cho biết chính phủ in the của ông last đang administration. Since the bổ start sung of lại the cái kho pandemic, dự we have trữ của những cái tripled the đồ chiến number of lược này N95 về masks y tế on đó. hand to over 40 Mà trong million, tripled the thời number of gian qua khi gowns to mà over 15 nhận lãnh million, lại and từ cái chính phủ quadrupled trước the nó number rất of là thiếu thốn. ventilators to 69,000. By September, the strategic national stockpile inventory is on track to contain over 300 million N95 respirators and surgical masks, over 4.5 billion gloves, and over 190,000 ventilators. That's far more than we've ever. Ông nói cho tới tháng 9 này thì kho dự trữ sẽ có 30 triệu cái N95, 4.5 tỷ bao tay và 190.000 máy thở. Nói chung là con số rất lớn để mà dự trữ để không có bị thụ động giống như cái thời gian đầu khoảng tháng 3, tháng 4 mà nước Mỹ bị chới với về cái việc đó. There is no country even close when you look at what we've done compared to them on the from the standpoint of the economy, and also even during the period of the China virus. Nếu mà so sánh với lại các nước khác thì các bạn sẽ không thấy bất cứ nào có thể so sánh với nước Mỹ về góc độ kinh tế, ngay cả trong thời gian đại dịch. Manufacturing jobs in the past 3 months. That's despite people saying you can't do manufacturing jobs anymore. You need a magic wand, they said, but they were wrong. Weekly jobless claims just fell below 1 million for the first time in a long time. Cái khai thất nghiệp hàng tuần đã giảm xuống dưới con số 1 triệu trong thời gian qua, lần đầu tiên. Which is a major medical supplier to rapidly distribute a China virus vaccine
as soon as one is approved, fully approved. They're in stage 3 Cái trials. We have many of them going along. vaccine để chống lại cúm tàu thì Passes also đã được many different companies doing them. phân phối ngay khi sẽ Very, được very incredible companies. We chuẩn thuận. currently have 3 candidates in phase 3 clinical trials and are on pace to have more than 100 million doses of a vaccine ready before the end of the year and 500 million doses very shortly thereafter. And we're ready logistically 100 triệu liều sẽ có vào them. cuối Our năm nay và military coi is như là ready. We have a 500 triệu great liều general sẽ who's tiếp in tục theo charge. đó. That's what he does is he distributes things. Usually it's people and weapons, tanks, but in this case it's a vaccine or therapeutic as it may be. We continue to actively monitor the virus, executing our strategy to protect the vulnerable and prevent Chúng ta hospital tiếp tục overcrowding. vẫn kiểm tra, As of today, theo dõi cái hospitalizations continue to be đại very dịch này stable, và and we will ra be tay bảo watching vệ những always cái very nơi mà carefully, gọi là remain vigilant. có nhiều We khả ask năng every bị citizen lây to nhiễm. practice good Phải hết sức hygiene, cảnh giác. socially distance, wear a mask when distancing is Ông kêu gọi not possible, and mọi to người đeo khẩu protect the trang khi elderly, mà không always thể đứng protect xa the nhau. elderly. So now we'll take a few questions if you'd Bây like. giờ thì đặt một vài câu hỏi đi. Mr. President, on the issue Ông of John Roberts more đặt money câu for hỏi the đầu U.S. tiên. Postal Service and mail-in balloting. If the Democrats were to give you some of what you want, which you articulated in a series of tweets in the last hour, would you be willing to accept the $25 billion for the Postal Service, including the $3.5 billion to Sure, if handle they give mail-in us voting? what we want. Ông đặt câu hỏi là nếu mà phía Dân Chủ thỏa thuận nhượng bộ ông một số điều thì ông có chấp nhận con số 25 tỷ cho bưu điện hay không? Trong đó có 3.5 tỷ để dành riêng cho vấn đề mà bầu khiếm diện, bầu bằng qua thư. Terrific things in terms of payroll tax cut, which is a lot of money coming to a lot of people very quickly. I've directed the Secretary of the Treasury to get ready and send direct payments, $3,400 for a family of 4 to all Americans. Democrats are holding this up. Ông nói tới những cái con số tiền mà ông muốn đưa cho người dân Mỹ. Trong đó có số tiền 3.400 đô la cho mỗi gia đình đó. Mà theo ông thì các phía Dân Chủ họ đang giữ lại, khóa lại. Those are two things directly involved and really victim of the China virus. We're ready to send. Democrats are holding up. I'm ready to send rental assistance payments to hardworking Americans that have been hurt Vẫn by tiếp the tục nói là những cái con số tiền China mà ông virus. muốn All of these things are on a đưa list. ra cho mọi người như là Democrats are holding tiền this up. trợ giúp thuê nhà cửa I'm vân ready vân. to send Nhưng vẫn bị phía Dân 105 Chủ billion họ to giữ the lại. states to help open schools safely with additional Những cái số PPP. tiền mà muốn trợ giúp cho And Democrats are mở cửa holding nhà this up. trường một So cách an toàn trở that's lại, 105 hướng billion to vân the vân. states to help open schools safely with additional PPE. Democrats are holding that up, right? Nhưng phía I'm ready to send Dân Chủ more họ giữ money to lại. states and local governments to save jobs of our great police, our firefighters, our first responders, Cũng and muốn trợ giúp teachers. cho những cái lực lượng All ready to go. cảnh Democrats are sát holding it hoặc up. là So cứu they're hỏa holding, John, và all vẫn of bị that up. phía Dân Chủ họ giữ Would lại. you sign off on the money for the Postal Yeah, Service? but they're not giving it to me. They're giving it to the American people. I mean, giving it. To agree to that? Yeah, I would certainly do that. Sure, I would do that. Now, I just want to follow up on that, and then a quick question. Just when you said that you've directed Secretary Mnuchin to ready direct payments, are you speaking about something you're going to do independently, or that you're just waiting for the legislative I'm waiting for the package? Democrats to approve it. Okay. And then I wanted to ask you, you congratulated Marjorie Taylor Greene in a tweet. You called her a future Republican star. Greene has been a proponent of the QAnon conspiracy theory. She said it's something that would be worth listening to. Do you agree with her on that? Well, she did very well in the election. She won by a lot. She was very popular. Họ hỏi về một ứng cử viên mà ông Tổng thống vừa mới tweet để mà khen ngợi đó. Thì họ hỏi có một cái quan điểm của cô ấy mà ông ấy đồng ý hay không. Her decision to embrace that conspiracy theory. Do you agree with her on that? That was the question. Go ahead, I just wanted to ask you what ails your brother Robert and how's he doing? Cái câu hỏi đặt ra về ông em của ông Trump là ông ấy thế nào hiện nay? It's a long time ago, and he's in the hospital right now, and hopefully he'll be all right. But he's having a hard time. I wanted to
Mới nói là đang ở trong nhà thương và đang gặp một cái thời gian rất khó khăn. I haven't been told of it yet. I heard there's something, but I haven't been told of it yet. Thank you, Mr. President. Two questions on vaccines. First, once a vaccine Hai câu hỏi về vaccine. I will rely on the doctors to tell me that. I would say probably the elderly. I would say nursing homes. Câu hỏi là ai sẽ được ai sẽ được chích trước thì ông nói là ông sẽ nghe theo bác sĩ, nhưng mà chắc có lẽ là những chạy dưỡng lão và những nơi có người già, những nơi mà có khả năng lây nhiễm cao đối với lại cái con dịch này, loại bệnh này. Đó, tức là những cái trại dưỡng lão cũng như là những nơi mà nghỉ hưu. We don't know much about it. We hope it works. We do. We hope it works. They've cut off certain trials. Họ hỏi về cái vaccine của Nga thì ông nghĩ sao? Thì ông nói là tôi không biết, hy vọng là nó sẽ hữu hiệu. Họ cắt một số những cái giai đoạn. Chứ không phải giống như ở Mỹ thì qua rất nhiều những cái giai đoạn cần thiết. Tôi hỏi hai câu, một là về Trung Quốc, hai là về dầu hỏa. Disney, they're worried because it's such a big communications platform and a payment platform in China that if you ban U.S. businesses from working with them, that they won't be able to sell, iPhones into China or similar markets. Whatever. So you don't mind if this. Gotta do what's good in terms of the security of our country. Câu hỏi là ông có lo rằng là khi ông cấm WeChat với lại TikTok thì bên kia họ cấm ngược lại, ảnh hưởng tới các công ty ở Mỹ hay không? Thì oil tankers going towards Venezuela. Yeah, not supposed to do that. Yeah, they're going to go to Houston. I'm wondering what you're going to do with that oil and if this is We'll something. be announcing. We have 4 tankers. They're going to Houston, and they're there. They're not supposed to be doing that. Iran's not supposed to be doing that, and so we did. We seized the tankers, and we're moving them and moved to Houston. Mr. President, thank you so much. 2 questions, if you don't mind, Mr. President. First of all, Kamala Harris, you've been very blunt about how you feel about her mean, nasty, mad woman. Biden now saying... No, I haven't been blunt. I said she treated Joe Biden worse than anybody else. I watched those debates. They were very. Ông đang nói về câu hỏi liên quan tới ứng cử viên phó tổng thống, thì ông cũng đang nhận xét về bà ấy là một cái người tệ hại nhất cho ông Joe. Tệ hại nhất cho ông Joe so với những ứng cử viên khác, so với những lựa chọn khác. In this presidential race, do you see? You don't see her as a threat. As you know, none whatsoever. No, not at all. Thank you, Mr. President. And a stimulus question, if you don't mind. You have told me even before you were president, you always talked about being the ultimate deal maker. Why not just sit down with Democrats personally? Ông đã từng nói rằng ông là người gọi là thương thuyết hay nhất, mà tại sao không ngồi xuống thương thuyết với lại phía đảng Dân Chủ? Most of our country is running very well. Even in terms of crime, most of our country is setting records in terms of low. But when you look at Chicago, when you look at what's going on in Illinois and New York and other places, both economically and in other ways, it's horrible. It's horrible. Look at Oregon. Ông nói rằng là đa số các nơi khác của đất nước chúng ta đều là tốt, nhưng mà trừ những cái nơi mà do đảng Dân Chủ vận hành đó, thì không tốt, ví dụ như New York, Portland, vân vân, Chicago. It's so easy to do. Please, go ahead. In the back, please. Alicia Powell at the Gateway Climate. Yesterday, you announced a historic peace deal between Israel and the United Arab Emirates, and later in the day, Joe Biden tried to take credit for... I heard that. That was a beauty. Hôm qua ông mới thông báo về cái ký kết giữa hai nơi là Do Thái với lại UAE, nhưng mà sau đó ông Joe ông đã lấy cái công của ông, thì ông thấy sao? Luôn luôn là ông Sleepy Joe là muốn lấy cái việc của tôi, lấy công của tôi đã làm. Khi mà họ
khi mà dân chủ đó mà thương thảo với lại Iran thì họ đã phải móc tiền ra trả tiền mặt 1,5 tỷ cho Iran, chả được cái gì cả. No, that was a great deal made by very talented people that work with me, and it's been praised all over the Vụ mà Do world. Thái với lại And what UAE you'll see là now is other một countries cái will come into that cam deal, kết and you'll rất have là peace tốt in the Middle do East. những người And làm việc cho Biden tôi doesn't họ even làm know, việc. he doesn't even know the name of the countries I'm talking about. Ông ấy Thank you còn thậm very chí much. ông tức là ông Joe Biden thậm chí còn không biết cái nước mà ông nói là gì nữa mà. Như vậy là cuộc họp báo kết thúc một cách đột ngột như vậy. Thế thôi. Xin cảm ơn mọi người và hy vọng là đem tới một số thông tin liên quan tới Nhà Trắng, tình hình của cuộc bầu cử, tình hình của Nhà Trắng, tình hình của đại dịch. Chúc cho mọi người một cuối tuần vui vẻ và khỏe mạnh. Xin chào.